Ok thì như hồi nãy đầu clip có nói thì xe của mình đã 10.100 mấy chục cây rồi. Thì theo cái khuyến cáo của hãng Honda thì mọi người chạy tới 10.000 cây thì mọi người nên đi bảo dưỡng một lần, kiểu bảo dưỡng tổng tổng thể á. Thì thường thì bên hãng á, cần họ yêu cầu bảo dưỡng cái gì thì đầu tiên á là theo mình tìm hiểu á, là mọi người sẽ kiểm tra cái quan trọng nhất là cái hai cái lá thắng. Hai cái lá thắng thì nói nôm na cho dễ hiểu là hai cái xưa mọi người chạy xe đạp thì sẽ có bánh xe, có hai cái đầu kẹp kẹp vô vậy nè, thì đó là hai cái lá thắng ở cái bánh trước. Thì cái đó phải kiểm tra, kiểu cũng nên kiểm tra 10.000 cây, tại vì mọi người chạy nhiều khi mọi người chạy trong trung tâm thành phố như những thành phố này nè, mọi người thắng gấp lại, thì khi mà thắng lại thì cái độ ma sát cái hai cái thắng đó nó sẽ bào mòn đi. Thì khi bào mòn đi á, thì nó sẽ làm mòn hai cái lá đó, là nó hết cái miếng cái phần mà để gọi là để ma sát cho nó xe mọi người thắng lại nữa. Thì đâm ra là chỉ còn cái sắt thôi, thì cái sắt á, khi mà nó cạ vô cái nền xe của mọi người á thì nó sẽ có thể gây là hư nền. Thì hai cái lá thắng đó thì cũng không mắc lắm, nhớ đâu đó nó cũng không mắc lắm đâu, tầm khoảng 100 mà hai cái lá đó, mình nhớ không làm là vậy. Rồi cái tiếp theo mà mọi người cần lưu ý bảo dưỡng là cái lọc gió. Cái lọc gió và cái hộc gió que. Vì cái lọc gió và cái lọc gió và cái hộc gió que thì cái chỗ đó là vì sao phải nên bảo trì cái đó. Tại vì cái đó nôm na như là nó giống như là cái chỗ mà nó để lấy cái không khí ở ngoài á, nó truyền vô trong để cho cái máy mọi người khi mà đốt nguyên liệu á, nó sẽ có cái khí trời ở ngoài nó đốt thì nó đốt khí trời ở ngoài, nó đốt gì khí trời ở ngoài thì nó đốt nguyên liệu đều hơn. Nếu mà cái lọc gió đó mà nó dơ á thì nó sẽ gây ra là nó không truyền đủ khí vào cái động cơ, và nó đốt thì nó đốt không đều, và nó gây tình trạng là xe mọi người nó sẽ bị kiểu chạy ga nó hơi hụt ga nè. Rồi thứ hai là tiêu hao nguyên liệu nữa, nó hao xăng hơn, nó đốt không đều á, xong rồi bắt đầu là nó sẽ làm xe mọi người hao xăng. Thường thì cái đó là mình nghĩ là tùy theo cái điều kiện cái đường mọi người chạy xe. Ví dụ như nhiều người á chạy ở ngoài quốc lộ 1A nè, ở cái đường lộ nhiều mà xe tải nhiều á thì nên kiểm tra cái đó, tại vì đường nó sẽ khá là bụi thì nó sẽ hút bụi vô trong cái lọc gió đó. Giống như là mọi người xài máy lạnh nha, thì mọi người phải vệ sinh máy lạnh phần cục nóng với cục lạnh luôn, để cho nó thổi cái gió nó mạnh hơn, nó đều hơn, nó mát hơn, đúng không? Thì giờ cái này cũng vậy, mọi người chạy cái đường nào mà dơ quá đó thì nó mau dơ cái lọc gió đó, thì nó sẽ truyền khí vô không đều. Ví dụ như mình thì thường chạy cái đường quận 7 thì cũng bụi cũng nhiều á, cho nên là 10.000 cây thì mình sẽ đi kiểm tra cái đó, kiểm tra cái lọc gió đó, dơ thì phải thay. Nó cũng không có mắc đâu, cái đó thì cũng rẻ thôi, cũng tương đối à. Thì cái tiếp theo mà mọi người cần bảo dưỡng đó là dây curo, và gọi là bộ nồi, thì chúng nó cũng có dây curo. Thì trong cái bộ nồi có gì?
trong bộ nồi nó sẽ có hai cái trục là nồi trước và nồi sau. Đó là hai cái vòng tròn, thì hai cái đó nó quay bởi cái dây cu ro. Thì khi mọi người lên ga nè, đó, người lên ga nè, thì cái dây cái hai bộ nồi nó sẽ quay, cái vòng hai bộ nồi sẽ quay, và cái dây cu ro nó sẽ kéo bánh xe sau mọi người đi, làm cho xe mọi người di chuyển. Đó thì là cái nguyên lý hoạt động của cái nồi đó. Thì mọi người phải vệ sinh. Nếu mà thường khuyến cáo là khoảng 10.000 cây thì mình vệ sinh lần thôi, tại vì chạy tùy người chạy môi trường nó bụi bặm này kia rồi nó dơ hơn, thì ở trong đó nó sinh ra nhiều bụi bẩn, rồi cát bụi hơn trong đó. Thì khi mà cát này kia là cát mà nó làm dơ ở trong cái bộ nồi á, thì nó làm cho cái việc mà mọi người lên ga này kia là nó sẽ không có được đều với mượt hơn. Đó, và mấy cái bụi bẩn đó là ở trong đó là cái cấu tạo của cái bộ nồi á, nó sẽ gồm có ở trong nó sẽ có mấy cái vi đó, và nó có cái bố hoa càng gì đó. Mình chỉ biết thôi, mình không có nắm rõ trong nó lắm. Thì những cái đó là nếu mà nó sẽ hoạt động, nó sẽ co giãn liên tục. Thì nếu mà cái nồi của mọi người dơ á, thì cái những bộ phận nó sẽ là co giãn không đều, có thể nó làm ảnh hưởng là các bụi nó sẽ làm bị gọi là ăn bóp méo những cái bộ phận đó. Nếu mà mọi người xài liên tục quá nhiều trong lúc nó dơ, thì chi phí vệ sinh của cái bộ nồi thì cũng rẻ. Thì người ta sẽ tháo ra xong người ta sẽ rửa, và như rửa xe của mọi người vậy đó, vệ sinh lại thôi. Và kiểm tra tiếp theo chung với cái bộ nồi là cái dây cu ro. Thì cái dây cu ro đó thì mọi người sẽ có người chạy gọi là tăng ca nữa, cứ nhích vậy nè, thì nó sẽ dễ bị hao mòn. Nó dễ bị hao mòn dây cu ro hơn. Nếu mà mọi người chạy giữa đường á mà dây cu ro đứt á thì thua, không thể nào cứu được, phải đi thay dây mới. Tại đứt rồi nó không có gì để kéo đó, như hồi xưa mọi người đạp xe đạp á, như cái dây sên vậy đó. Thì nó mà đứt cái rồi thì đâu có gì để kéo bánh xe mọi người đâu. Thì sau khi mà mọi người kiểm tra xong cái bộ nồi nữa là mình nhớ là để coi qua cái mục quan trọng nhất nãy giờ nói là nước thắng hay là thắng trước. Hộp gió với bộ nồi là gọi là quan trọng rồi. Mỗi 10.000 cây là mọi người phải kiểm tra. Thì mọi người nếu mà ai chạy xe mà có FI á, có chuyện FI, nhưng xe kiểu FI là phun xăng điện tử, thì mọi người sẽ tùy theo cái môi trường mọi người chạy xe hàng ngày. Dơ nhiều á, nó bụi bặm nhiều cũng nên vệ sinh. Tại vì cái đó cũng là một cái làm cho xe mọi người nó bị hụt xăng nè, nó phun xăng không đều, làm cho mọi người cái trải nghiệm lái tăng ga đồ á nó không có đều. Thì mình vô hãng thấy người ta là có cái máy chuyên vệ sinh xăng ở FI á, mà mình chưa có ra coi rõ là ta vệ sinh như thế nào. Thì cái đầu kiểm xăng mình nhớ là nó sẽ có cái đầu nhỏ này giống như cái ri vậy đó. Đó thì ta sẽ vệ sinh cái đó để cho phun xăng nó tốt hơn. Cái thứ năm đó là mọi người sẽ để ý tới nước mát. Thì nước mát á, thì mình thấy là
không phải xe nào cũng có. Nếu mà về nước mát á, thì mình thấy bên hãng Honda thôi á thì sẽ có chiếc xe Black của mình nè, rồi SH Mod, SH lớn, chiếc Leaf. Còn như chiếc Vision này thì là như là không có nước mát, nước mát để thay. Theo mình biết là nhớ là vậy. Thì tùy theo cái nước mát thì cũng dễ canh lắm, tại vì mọi người sẽ lên mạng search đó coi cái xe của mình hay chạy á là cái vị trí nước mát ở đâu, rồi mọi người nói đèn flash luôn hỏi á, mọi người coi vô nó có cái mức á, nó có 2 cái mức. Nếu mà cái mức đầu tiên là mức 1, 2, nếu mà nước mát mọi người qua thấp hơn mức 2 luôn nè, mọi người sẽ nên đi chăm lại. Thì chăm nước mát thì nó cũng không có nhiêu tiền lắm. Thường thì mọi người đi thay nhớt á, mà mọi người sẽ mọi người chăm luôn đi, chăm luôn cái lúc mà thay nhớt á, che nếu mà hết á chăm luôn. Và thường là có thể rẻ quá họ có phóng tính tiền luôn hay sao á, thì nó không có nhiều. Nếu mà xe mọi người mà không chăm nước mát á thì chạy nó sẽ bị nó làm mát cái gập cơ không được á. Như lọc gió lúc đầu mình nói á, thì nó làm cho nóng máy rồi nhiều cái nó như theo á. Thì 5 cái hồi nãy á là 5 cái mà gọi đó là 5 cái mục tiên mọi người lên xe khoảng 10 cây. Thì mình thấy cái view mà xe đó mà mọi người xe thường xuyên định kỳ thì mỗi lần không có nhiêu tiền, tại vì tầm 500 nó lại thôi. Vậy thay lọc gió rồi vệ sinh nồi rồi vệ sinh phun xăng điện tử, rồi nếu mà cái lá thắng mòn thì thay dưới 500 à, không tới 500 ngàn đâu. Đây cái điều quan trọng mà mọi người cũng nên để ý là nên kiểm tra cái lốp xe, cái bánh xe của mình, kiểm tra lốp xe thường xuyên, lâu lâu thay 3 ngày để ngó nó cái coi nó có bị mềm không, nó bị mềm hay là nó bị lục, nó bị kỳ gì đó thì nên bơm lại hay là xử lý nó. Như xe mình á là xe vỏ không ruột, thì cái vỏ thôi là nó không có ruột như là hồi xưa mọi người chạy mấy xe mà xe riêng hay xe quay đó nó có ruột ở trong á. Phải kiểm tra nó, tại vì nhiều khi á, cái vỏ không được á, cái bánh xe nó cứng lắm, mọi người bị mềm bánh á, hay là mọi người bị lục bánh á, mọi người chạy mà không hay, mọi người chạy không hay á, chạy hoài á, cái nó bị nứt cái bánh. Mỗi bạn mình mới bị rồi, nó bị nứt cái bánh, chạy không hay luôn, coi như là nó nứt ra rồi thì không có chạy được nữa. Thì nó nứt hết rồi, chạy là nó bơm căng rồi nó nổ luôn á, không được. Thay một cái bánh hết 790, tiền công 70 là hết 860 ngàn cho một bài học. Đó là mọi người cũng nên thường xuyên che cái bánh xe. Nó cỡ 2-3 ngày kiểm tra lần cho nó chắc. Thì đấy là những cái mục mà mọi người dành cho những ai mà gọi là không có nhiều kiến thức về xe. Thì mình cũng không có biết rõ rồi, mình chỉ là người nghiên cứu kỹ hơn xíu thôi, chia sẻ tới ai mà không rành lắm, tranh ử chẳng hạn thì chạy thì cứ canh cái khoảng thời gian đó rồi đi mỗi kỳ thôi. Ok thì giờ cũng gần tới chỗ làm mình này, thì nếu mà mọi người thích thì cho mình xin một đăng ký, một like cái video này nha, có động lực làm thêm nhiều cái video khác nữa. Thì hẹn mọi người ở một cái video sau. Rồi, bye bye mọi người.